cửa bệnh viện, ngoài kia là quá khứ, những vui buồn khao khát đã từng qua. Nào chỉ đâu những chuyện ngày thơ, con đường gạch, ao bèo hoa tím ngắt, những ô ăn quan, que chuyền, bài hát, những mùa hè chân đất tóc dâu ngô. Quá khứ em không chỉ ngày xưa, mà ngay cả hôm nay thành quá khứ. Quá khứ của em ngoài cánh cửa, gương mặt anh, gương mặt các con yêu. Em ở đây không sớm không chiều, thời gian trắng không gian toàn màu trắng. Trái tim buồn sau làn áo mỏng, từng đập vì anh, vì những trang thơ. Trái tim nay mỗi phút mỗi giờ, chỉ có đập cho mình em đau đớn. Trái tim này chẳng còn có ích cho anh yêu, cho công việc, bạn bè. Khi cuộc đời trôi chảy ngoài kia, thời gian trắng vẫn ngừng trong bệnh viện. Chăn màn trắng, nỗi lo và cái chết, ngày với đêm có phân biệt gì đâu. Gương mặt người nhợt nhạt như nhau, và quần áo một màu xanh ố cũ. Người ta khuyên lúc này đừng suy nghĩ, mà cũng đừng xúc động lo âu. Phía trước, phía sau, dưới đất, trên đầu, giường trong suốt một màu vô tận trắng. Muốn gánh đỡ cho em phần mệt nhọc, tới thăm em rồi anh lại ra đi. Đôi mắt lo âu, lời âu yếm xẻ chi. Lúc anh đến, anh đi thành quá khứ. Anh thuộc về những người ngoài cánh cửa của con đường trang viết câu thơ. Mùa vải thiều lại tới mùa dư, mùa hoa phượng chắc rơi hồng mái phố. Đường cuốn bụi bờ đê tràn ngập gió, những phố phường lầm lội với lo toan. Dù cùng một thời gian, cùng một không gian, ngoài cánh cửa với em là quá khứ, còn hiện tại của em là nỗi nhớ. Thời gian ơi, sao không đổi sắc màu?